Dám chắc bạn chưa từng thấy chiếc máy nào đa năng đến mức này. Đây không chỉ là máy cắt, mà là máy cắt 2 trong 1. Một cú gạt, cắt xẻ bàn trên. Một thao tác khác, cắt sập bàn dưới. Máy cắt đa năng 2 trong 1, thiết kế để thay thế cả máy cắt xẻ và máy cắt sập trong cùng một thiết bị, mà tốc độ chuyển đổi chỉ tính bằng giây. Thiết kế chắc chắn, vận hành ổn định, đã thử nghiệm hàng trăm giờ liên tục, không rung, không lệch, không bỏ sót đường cắt. Lưỡi cắt 216mm sắc bén, công suất 1800W mạnh mẽ, đèn laser tích hợp cho đường cắt thẳng tuyệt đối. Nhôm, gỗ, nhựa, tất cả chỉ là chuyện nhỏ